Du thuyền King Yacht trân trọng kính chào quý khách, kính chúc quý khách có một chuyến đi tốt đẹp. Quý khách đang đi trên chuyến tàu Composite lớn nhất Việt Nam, mang số hiệu SG6861. Trên tàu có thiết bị định vị và được theo dõi hành trình 24/24 từ cảng vụ. Du thuyền có kết cấu là những khoang riêng biệt, từ trước đến sau gồm tất cả 7 khoang. Mỗi khoang đều có thiết bị báo mực nước trong khoang tự động, máy bơm cơ động liên tục chuẩn bị sẵn sàng khi thuyền trưởng nhận được tín hiệu. Tàu có 2 tầng, tầng dưới có 4 cửa thoát hiểm và 2 nhà vệ sinh hai bên phía cuối tàu dành riêng cho nam và nữ. Phía trên cũng có 2 nhà vệ sinh, khu vực giữa thân tàu. Phía trên bon thượng là khu vực để phao bè, mỗi phao dành cho 10 đến 12 người, ngoài ra còn có phao tròn. Cano 200 mã lực với vận tốc 70 km/h luôn chuẩn bị sẵn sàng cho các trường hợp khẩn cấp. Kể cả khi quý khách có việc đột xuất của gia đình hoặc khi quý khách trễ tàu, cano cũng sẽ quay về để rước quý khách. Cuối cùng, xin quý khách lưu ý, áo phao được để ở hai bên mạn tàu. Khi có lệnh của thuyền trưởng, quý khách bước ra hai bên mạn tàu theo cửa thoát hiểm, tự lấy áo phao cho mình hoặc nhận từ thủy thủ đoàn, giật mạnh miệng bao đựng áo phao, sau đó tiến hành mặc áo phao theo 4 bước như sau. Bước 1. Vòng áo phao qua đầu, luồn tay qua dây buộc. Bước 2. Cầm 2 đầu dây kéo căng về phía trước. Bước 3. Thắt vòng dây ra phía sau lưng, rồi đưa 2 đầu dây ra phía trước. Bước 4. Kéo rồi buộc chặt đầu dây ở phía trước ngực. Vừa rồi là các bước mặc áo phao để đảm bảo an toàn cho quý khách. Mặc dù trên tàu luôn có bảo vệ, nhưng những quý khách có em nhỏ đi theo, vui lòng trông chừng bé. Trên tàu xin liên hệ thuyền trưởng hoặc gọi số 0901 012 119. Xin chân thành cảm ơn.